Dù là không bây giờ là mất giọng rồi nhưng mà thôi cứ gọi là có lời là được nhá. Quê em Hoàng Su Phi, quanh năm nghe rừng thông hát, ví vu gió thổi mà nghe khúc nhạc chiều. Hàng năm mùa vào thu, dập trời con chim lửa bay, díu dán lưng trời mà nghe như gọi hè về. Nơi đâu muôn sông trời, có cả núi Cô Tiên, dưới dải tây Côn Linh giang hiên ngang cùng trời. Quý em đó anh ơi, nhớ lên vào mùa xuân, để đánh yên lên còn và đi chợ không quên. Chúng em là người La Chi, là người gieo người nung, là người Tài người Mông. Mời anh lên thăm miền Tây của Hà Giang, sẽ nhớ mãi quý anh Hoàng Su Phi. Mời anh lên thăm miền Tây của Hà Giang, sẽ nhớ mãi quý